Hi, mình xin chào tất cả các bạn. Trong video hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn một món bánh ngon dân dã của người miền Tây, đó là món bánh xèo hến. Để làm như thế nào được món bánh xèo hến ngon đúng hương vị của người miền Tây thì mình mời các bạn vào bếp làm cùng mình nha. Đầu tiên thì mình xin giới thiệu sơ qua phần bột bánh xèo trước, phần nhân mình sẽ giới thiệu sau. Tất cả nguyên liệu mình có để chi tiết dưới phần mô tả, các bạn xem qua giúp mình nha. Rồi bây giờ thì mình bắt tay vào pha bột bánh xèo trước. Để làm bột bánh xèo hôm nay thì mình dùng ở đây là một gói bột bánh xèo Meyjan 400g, 100g nghệ tươi mình đã cắt nhỏ, 50g hành lá cắt nhỏ, 400ml nước cốt dừa, 300ml nước, 20g đường và một chút xíu muối. 400ml nước cốt dừa thì mình cân được là 398g, còn 300ml nước thì mình cân được là 298g. Nếu như nhà các bạn không có đồ lường ml thì các bạn cân giúp mình nha. Rồi bây giờ thì mình bắt tay vào pha bột bánh luôn. Đầu tiên thì mình đem 100g nghệ đi giã nát, rồi mình thêm vào đây là 50ml nước để lấy được nước nghệ. Trong gói bột bánh xèo thì người ta cũng có cho nghệ rồi, tuy nhiên mình thấy cái màu nó hơi nhạt nên mình cho thêm nghệ để cái màu nó đậm đà với nó có mùi thơm đặc trưng hơn. Nếu như nhà mình không thích cho thêm nghệ vào trong bánh thì các bạn có thể bỏ qua khâu này nha. Vậy thì mình phải thêm vào trong bột là 50ml nước nữa đó, cái nước mà mình bỏ trong nghệ nè các bạn. Như vậy là tổng lượng nước mình dùng cho gói bột bánh xèo 400g là 750ml nước, gồm có nước cốt dừa và nước lọc nha các bạn. Mình lấy một cái thao to rồi mình cho hết gói bột bánh xèo vào đây. Trong gói bột bánh xèo này nè các bạn, người ta cũng có cho nghệ rồi đó. Tuy nhiên mình thấy cái màu của nó hơi nhạt, mình thích màu đậm hơn nên mình cho thêm 100g nghệ cũ nữa. Rồi mình thêm vào trong bột là 400ml nước cốt dừa. Nước cốt dừa này các bạn chọn nước cốt dừa ép từ trái dừa ra nha các bạn, dừa khô đó, rồi người ta bỏ vào máy người ta ép ra cho mình. Rồi mình thêm vào đây là 300ml nước lọc, 50g hành lá cắt nhỏ. Rồi mình cho hết cái nước nghệ này vào trong bột luôn. Các bạn có thể lọc bột, các bạn có thể lọc nghệ qua rây hoặc là rót vô luôn như mình vậy cũng được nha. Lúc mình rót á, sát nghệ nó có rớt ở trong bột một ít cũng không sao đâu các bạn. Nghệ mình ăn nó cũng tốt mà. Chắc hết nước nghệ vô thau bột rồi thì mình lấy cái muỗng mình đè trong nghệ vậy nè các bạn, để cho nghệ được vắt kiệt nước luôn nha. Trong gói bột bánh xèo đã có gia vị sẵn rồi đó các bạn, tuy nhiên mình thấy nó hơi nhạt nên mình có thêm vào đây là 20g đường và một chút xíu muối. Làm bột bánh xèo này các bạn nhớ đừng có cho nhiều đường quá nha, cho khoảng 20g trở lại thôi. Mình cho nhiều quá là lúc chiên bánh á, bánh nó dễ bị khét lắm. Rồi mình thêm vào thau bột là 2 quả trứng, trứng gà hay trứng vịt đều được nha các bạn. Lúc giới thiệu nguyên liệu mình quên giới thiệu với các bạn là có 2 quả trứng đó, các bạn thêm vô giúp mình nha. Trước khi muốn chia sẻ với các bạn món bánh xèo hến này thì mình đã làm qua rất là nhiều lần rồi. Công thức mình cũng đo lường rất là chính xác rồi. Mình tự tin khi chia sẻ với các bạn công thức làm bánh xèo hến này, các bạn cứ yên tâm mà làm theo mình nha. Khi mình pha bột để làm bánh xèo hến đó các bạn, mình pha đặc hơn là bột mình làm bánh xèo thông thường nha. Vì chút xíu mình còn bỏ hến vô đây nữa. Khi mình bỏ hến vô thì cái bột mình nó sẽ loãng ra đó. Công thức mình chia sẻ hôm nay là công thức chuẩn, các bạn cứ bám sát theo công thức mà làm nha. Sẽ cho ra bột bánh xèo rất là béo và ngon luôn đó. Rồi bây giờ thì mình nêm nếm lại coi thau bột mình vừa ăn chưa nha các bạn. Nếu như không vừa ăn thì mình thêm vào đây là 20g đường và một chút xíu muối. Vì mỗi loại bột người ta có nêm gia vị khác nhau đó các bạn, cho nên muối và đường mình sẽ cho vào sau cùng nha. Rồi cuối cùng thì mình cho vào thau bột là 100g hến. Phần hến còn lại thì mình để làm nhân bánh nha các bạn. Rồi bây giờ mình trộn đều lên. Bột trộn xong mình nhìn thì thấy nó hơi đặc vậy đó các bạn, nhưng thật ra thì nó không có đặc đâu, tại vì có hến nên nó vậy đó. Lúc mình chiên mình thấy đặc thì mình thêm một chút xíu nước nữa, còn thấy vừa rồi thì thôi. Bột bánh xèo như vậy là xong rồi đó các bạn, mình để qua một bên. Bây giờ mình đi làm phần nhân nha. Nguyên liệu để làm phần nhân bánh xèo hôm nay thì mình dùng đây là 400g hến, 400g nạc vai heo vừa có nạc vừa có mỡ, 500g củ sắn và 100g hành lá. Thêm một ít hành tím nữa để mình phi thơm xào với thịt nha. Rồi bây giờ thì mình bắt tay vào sơ chế nguyên liệu và mình đi xào phần nhân luôn nha các bạn.
Hành tím thì mình đem đi băm nhỏ, củ sắn thì mình cắt thành sợi dài, thịt heo thì mình cắt thành những lát mỏng như vậy nha các bạn. Rồi bây giờ thì mình bắt đầu đi ướp thịt nè. Rồi bây giờ thì mình lấy một cái tô lớn, mình cho hết thịt vào đây cho nó rộng để mình dễ ướp hơn nè. Rồi đầu tiên thì mình nêm vào trong thịt là 1 muỗng hành tím, 1/2 muỗng hạt nêm, 1/2 muỗng đường, một chút xíu tiêu. Cuối cùng mình nêm vào đây là 1/2 muỗng nước mắm. Rồi bây giờ thì mình trộn đều thịt lên cho nó thấm gia vị. Mình ướp ở đây khoảng 5 phút nha các bạn. Thịt hồi nãy giờ mình ướp được 5 phút rồi, bây giờ mình chuẩn bị đi xào nhân luôn nha các bạn. Mình bắt một cái chảo lên bếp, mình cho dầu ăn vào trong chảo. Dầu nóng mình sẽ cho hành tím vào phi cho vàng thơm. Hành tím bây giờ đã có mùi thơm và cũng chuyển sang màu vàng rồi. Mình cho hết thịt đã ướp vào xào luôn nha. Chảo thịt mình xào được khoảng 3-4 phút thì thấy nó cũng chín tái rồi nè. Bây giờ mình cho thêm một chút xíu nước vô, mình đậy nắp lại mình nấu cho đến khi thịt chín mềm nha các bạn. Chín vừa mềm tới thôi, đừng có mềm quá cũng không ngon các bạn ha. Rồi thịt mình nấu hồi nãy giờ cũng đã mềm rồi nè. Bây giờ mình cho hết 400g hến vô luôn nha. Cho hến vô xong rồi thì mình xào sơ qua cho hến thấm gia vị. Hến này người ta cũng luộc chín rồi nên mình không có cần nấu lâu đâu các bạn. Mình xào sơ qua cho nó thấm gia vị rồi mình cho hành lá vào rồi tắt lửa luôn nha. Nhân hến xào xong rồi thì mình để qua một bên, mình bắt thêm một cái chảo lên trên bếp, mình chuẩn bị xào củ sắn nha. Rồi mình bắt một cái chảo lên bếp, mình cho vào trong chảo một ít dầu. Dầu nóng thì mình cũng cho hành tím vào phi cho vàng thơm. Hành bây giờ nó cũng chuyển sang màu vàng và đã thơm rồi. Bây giờ mình cho hết củ sắn cắt sợi vào để xào. Rồi mình nêm vào trong nồi củ sắn là 1/2 muỗng hạt nêm và 1/2 muỗng đường. Thêm một chút xíu nước nữa, mình xào sơ qua rồi đậy nắp lại cho tới khi củ sắn chín nha. Lúc chỉnh sửa video mình lỡ tay làm mất cái đoạn mà nêm nếm gia vị rồi, các bạn xem video thông cảm cho mình nha. Mình xào làm sao cho củ sắn mình nó chín vừa tới thôi các bạn, đừng có chín mềm quá sẽ mất ngon nha. Bây giờ củ sắn đã chín rồi nè, mình cho cọng hành lá vào trước, mình xào sơ qua. Cọng hành lá vừa chín thì mình cho hành lá vào luôn. Phần nhân củ sắn xào này mình cũng nêm nếm lại cho vừa khẩu vị gia đình mình luôn nha các bạn. Cho lá hành vô xong mình xào sơ qua rồi tắt lửa luôn nha các bạn. Bây giờ nhân mình đã chuẩn bị xong hết rồi đó. Bây giờ mình chuyển qua mình đổ bánh xèo luôn nha. Rồi bây giờ thì mình bắt một cái chảo chống dính lên trên bếp. Mình làm cho chảo nóng lên rồi thoa dầu vào trong chảo, thoa đáy chảo và thoa lên thành chảo luôn. Bếp nhà mình là bếp từ có 9 số thì mình sẽ đổ bánh xèo ở mức lửa trung bình là mức số 6 nha các bạn. Bột hồi nãy giờ mình để nó cũng lắng ở dưới đáy đó các bạn. Trước khi đổ bánh xèo thì mình cũng khuấy cho nó tan đều lên nha. Rồi mình lấy cái chén mình múc khoảng nửa chén bột cho một lần đổ vào trong chảo nha các bạn. Một cái bánh của mình là khoảng nửa chén bột nha. Chảo bây giờ nó cũng nóng vừa rồi nha các bạn. Rồi mình nghiêng cái chảo này mình đổ bột từ trên cao cho nó chảy xuống dưới thấp. Rồi mình nghiêng qua nghiêng lại cho nó dàn đều bột lên trên đáy chảo mình nha. Đó, mình nghiêng vậy đó các bạn. Đó, nếu như các bạn thích cái rìa bánh mình nó được nhiều hơn thì mình nghiêng cho nó chảy lên trên cái thành chảo mình luôn nha. Rồi bây giờ thì mình đậy nắp lại để cho bánh nó chín.
Mình đậy nắp lại, mình nấu được khoảng 1 phút thì mình mở nắp ra, mình thấy bột bây giờ nó cũng đã chín và khô mặt rồi nè các bạn. Bây giờ mình cho nhân hến và nhân củ sắn vào luôn nha. Sau khi mình cho nhân hến và củ sắn vô rồi thì mình nấu thêm khoảng 1 phút nữa cho cái phần bột bánh mình nó chín hẳn, rồi mình lấy bánh ra. Nếu như các bạn thích ăn bánh mềm, còn như các bạn thích ăn bánh giòn thì mình để lâu hơn một chút xíu nữa. Khi nào mình thấy cái phần bột của bánh mình nó giòn thì mình lấy bánh ra. Cho nhân vào khoảng 1 phút thì mình thấy ở thành bánh nó cũng tróc ra khỏi thành chảo rồi nè các bạn. Đó, các bạn nhìn thấy nó tróc ra không? Bây giờ cái bánh mình đã giòn rồi đó. Bây giờ mình gập bánh lại rồi lấy ra luôn nha. Đó, mình cho cái xẻng xuống dưới đó, mình gập qua một bên, mình gấp đôi lại. Trong lúc xem video có gì thiếu sót thì các bạn góp ý giúp mình nha các bạn. Nếu như các bạn yêu thương thì nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Cái bánh mình nó hơi lớn đó các bạn, mình cho thêm một cái dĩa vô mình lấy bánh ra nó dễ hơn nha. Cứ như vậy thì mình tiếp tục đổ hết phần bột còn lại nha các bạn. Rồi bây giờ thì mình đi làm nước mắm để ăn chung với bánh xèo nè. Để làm chén nước mắm chua ngọt ngon thì mình dùng ở đây là 4 tép tỏi và 3 trái ớt mình đã bằm nhỏ. Rồi bây giờ thì mình lấy một cái chén mình pha nước mắm chua ngọt luôn nè. Mình cho vào trong chén là 2 muỗng nước lọc, 2 muỗng đường, 1 muỗng nước cốt chanh. Rồi mình thêm vào đây là 1 muỗng tỏi ớt băm nhỏ. Mình khuấy đều lên. Cuối cùng là mình cho vào đây là 2 muỗng nước mắm. Công thức pha nước mắm rất là dễ nhớ luôn đó các bạn. 2 muỗng nước, 2 muỗng đường, 2 muỗng nước mắm và 1 muỗng chanh. Nước mắm này pha xong thì nó có vị hơi mặn mặn, ngọt ngọt, chua chua nha các bạn. Mình nêm nếm sao cho nó hợp với khẩu vị gia đình mình. Thường thì người miền Tây làm nước mắm để ăn bánh xèo đó các bạn, người ta thay nước lọc bằng nước dừa nha. Nhà mình hôm nay không có nước dừa thì mình dùng nước lọc. Mình thấy làm như vậy thì cái nước mắm mình nó cũng rất là ngon rồi. Rồi bây giờ thì mình cũng đã đổ xong hết phần bột còn lại rồi. Bánh xèo mình làm xong có màu vàng ươm rất là đẹp mắt luôn, do mình cho thêm nghệ vào lúc pha bột đó các bạn. Người miền Tây thường ăn bánh xèo với lá cách và các loại rau thơm chấm với nước mắm chua ngọt. Nếu như chỗ mình ở không mua được lá cách thì mình ăn với các loại cải và các loại rau thơm mình thích nha các bạn. Như vậy là mình đã chia sẻ xong với các bạn món bánh xèo dân dã của người miền Tây rồi. Mình hy vọng là các bạn sẽ thích món bánh hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Mình cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video. Mình hẹn gặp lại các bạn trong những món ngon mới nha.